Hôm nay chúng ta sẽ thực hiện món bánh ít lá gai. Vì mùa này lá gai tươi không có, cho nên chúng ta sẽ dùng lá gai khô. Thì mình sẽ dùng 30g lá gai khô, ngâm nước rửa sạch, vắt lại từng cụm rồi bỏ vô trong máy xay sinh tố, xay nhuyễn ra. Rồi mình bỏ thêm gừng vô, gừng đã gọt vỏ và cắt lát mỏng để bỏ vô xay chung với lại cái lá gai. Công thức mình dùng là 200g bột nếp khô, 150g đường, 150g đậu xanh, 100g dừa họ bán sẵn. Khi mà mình xay xong cái lá gai này, mình bỏ vô một nửa đường, còn một nửa đường thì để mình làm nhân. Trong 150 đường thì mình bỏ cái này khoảng 70g đường, còn trong nhân mình bỏ 80g đường. Cái này mình xay với lúc đầu mình bỏ 100g nước, xay nó ngạt máy cho nên mình phải bỏ thêm 100g nước nữa. Thành ra cái số lượng nước này nó bị dư ra. Mình để phòng khi mà bột khô thì mình bỏ thêm vô. Coi như là mình lấy cái xác lá đó, xác lá trong đó có gừng, để cho gừng nó làm cho giảm cái mùi của lá. Mùi lá như mùa hè cái nhiều khi nó dày cái chất, nó có nhiều cái chất mà đây thì nó sẽ có cái mùi lá khó chịu. Nên mình dùng gừng để mà làm giảm bớt mùi của lá. Thì mình bỏ bột từ vô trong cái bột lá đó. Mình nhồi rồi nếu mà còn ướt thì mình cứ bỏ bột vào, tiếp tục vào cho đến khi vừa tay để nặn bánh. Không quen xài với cái găng tay này, nó cứ tuột lên tuột xuống khó chịu. Mà mình quên mất cái loại găng tay kia, mình cũng có 2 hộp mà mình không biết để đâu, tìm hoài không ra. Cái này khó nhồi quá. Bột sau khi nhồi xong thì mình để nghỉ 20 phút. Bây giờ đã xong 20 phút rồi, mình bắt đầu chuẩn bị để mà cái nước đó là nước còn dư. Rồi đậu xanh thì mình đã ngâm 2 tiếng đồng hồ cho nó nếu mà các bạn không ngâm cũng được, nhưng mà ngâm thì nấu nó mau hơn. Mình nấu 150g đậu xanh. Rồi mình nấu, mình bỏ vô nồi nấu cơm, mình nấu đổ cỡ 150 nước, 150ml nước, rồi mình giống như mình nấu như nấu cơm trong nồi cơm điện á. Xong bây giờ mình nhồi cái đậu xanh đó với dừa. Trong đậu xanh hồi nãy mình cũng bỏ ra chút màu vani rồi vô rồi. Xanh, dừa, vani, biết tí tị muối và là 800g đường, 80g đường hồi nãy còn á. Coi như 150g đường thì mình bỏ 70g vô vỏ,
và 80 gram vô nhân. Vì cái nhân dừa nó họ bán đã có sẵn có ngọt rồi. Với lại mình thì cũng không thích ăn ngọt nhiều, chừng đó là đủ ngọt đối với mình rồi. Còn ai thích thì thêm vô. Bây giờ thì tại vì mình làm cái nhân lúc đầu mình làm định là làm với lại nửa ký bột, nhưng mà sau đó mình tìm bột nếp nó chỉ còn có 200 gram mà. Thành ra cái nhân nó sẽ dư lại, còn bánh đó thì mình làm khoảng 10 hay 11 cái đi. Mỗi cái cỡ 45 gram. Nói chung mình làm cái này á, mình chỉ lá, dù lá tươi cũng vậy, mình chỉ rửa sạch, lặt hết gân cuốn lá, xong rồi mình bỏ vô vô máy, cái máy Vitamix của mình đó, mình xay. Nó rất là công suất nó cao, nó mạnh lắm, nó làm nóng, nó chín luôn cái lá luôn. Thành ra mình không có luộc, không có gì hết á. Mình lấy hết xác của nó. Chủ yếu là cái xác để mình ăn luôn cái xác có nhiều cái sinh tố tốt cho mình. Mình lấy cái xác đó. Nếu mà mình xài, mình đổ vừa nước á, thì mình khỏi dư nước mà để đổ như vậy. Bây giờ tại vì mình làm hơi cái máy mình nó không có xay đổ 100 ml thì xay không được. Thành ra mình ráng bỏ thêm 100 ml nước nữa. Nếu mà mình xay bằng cái food processor thì được. Nhưng mà mình lỡ bỏ vô cái máy sinh tố, mình xài luôn. Bây giờ mình chia ra rồi mình sẽ bọc nhân vô. Làm cái này á, nó nhiều cái công đoạn, cho nên mình không quá sức tốn công đi. Thành ra cái nào mà nó tiện lợi mà mình bỏ đi được là mình lược giãn nó. Chẳng hạn như là lục lá, lấy rồi hấp bột, mình không có làm những công đoạn đó, nó vẫn ra cái bánh ít như ý của mình muốn. Nhưng mà nó cũng rất là tốn công. Cái nhân của mình á, mình làm cũng là cỡ 45 gram. Rồi cái vỏ của mình cũng cỡ 45 gram. Mỗi cái bánh mình nặng cỡ 90 gram á. Mình làm 200 gram bột nếp thì ra được, đúng ra là ra 10 cái, nhưng mà đây mình làm thành 11 cái. Trong nhân mình không bỏ gì ngoài dừa với lại đậu xanh với lại vani với đường với muối. Cái số này là số bị dư, thành ra để lại mình làm việc khác. Đủ 11 cái bánh thôi. Lần này mình tìm ra cái loại găng tay này, nó không làm vướng cái mình để đâu quên mất rồi tìm cả buổi. Tại mình làm cho nhà ăn là ít khi mình mang găng tay lắm. Nhưng mà tại vì quay video sợ người ta có ý kiến ý cò, thành ra ráng mang vô.
Mình coi như là mình thâu hết, những có chỗ mình lướt cho nó nhanh. Nhưng mà nếu mà các bạn coi mà thấy nó dài quá và không cần thiết thì các bạn có thể là lướt nó. Nhưng mình lướt mình cắt sáng nhiều quá đi cũng quay từ đầu đến đuôi cả tiếng đồng hồ. Cái lá này á, lá tươi cũng vậy, cái lá khô này cũng vậy. Mình làm ra mới đầu á là nó màu xanh như vậy. Nhưng mà khi mà mình bỏ microwave hay là nó coi như là cái màu xanh nó đã biến ra thành màu đen. Mình nấu, mình hấp mình nấu. Cái ngày xưa theo mấy cái công thức cổ truyền ngày xưa người ta thui, thui bằng bằng lửa than để mà đốt cháy những cái chất màu màu xanh á, nó hóa ra màu đen. Nếu mình đây mình luộc á thì nó chưa đủ nhiệt độ để mà làm biến màu xanh thành màu đen. Mình luộc trong lá thì họa may mình luộc thẳng vào nước sôi thì nó mà có thể còn giữ một chút xanh ở trong đó. Bây giờ lẽ ra là mình làm cái đầu tiên rồi mình làm bằng microwave, mình tính mấy cái sau này là mình đem mình hấp. Nhưng mà mình quyết định thôi mình làm luôn microwave cho nó là tại vì kết quả nó ra cũng giống như nhau, mình chỉ để ý cái chi tiết là tại vì mình bọc bằng giấy bằng miếng plastic, thành ra mình không muốn nó tiếp xúc thẳng với cái bánh. Mình phải chọn cái đồ mà đựng á mà có thể dùng trong microwave được, như cái dĩa của mình đó thì nó sâu sâu xuống á, thành ra nó không có tiếp xúc với cái miếng bọc ở trên. Rồi mình lót cái miếng giấy ở dưới, miếng giấy mà để nướng bánh á, mình lót ở dưới, mình thoa tí dầu mình lót xuống ở dưới. Mình bỏ microwave á, trung bình mỗi cái bánh là 1 phút. Đợt đầu á thì mình làm 5 cái thì mình bỏ để tất cả là 3 phút. Nhưng mà nếu mà mình làm 2 cái á thì mình để 2 phút. Mà mình phải bọc cho kỹ, nếu mà mình bọc kỹ rồi mình qua bỏ bên microwave, mình lấy cái kia mình đâm vài lỗ để cho nó bốc hơi. Nếu mình không đâm á thì nó sẽ phình cái giấy plastic lên. Còn mình đâm á để cho nó thoát hơi ít ít thôi. Chứ nếu mình đậy không kỹ á, là chỗ nào mà nó lòi ra thì chỗ đó cái bột nó bị khô đi. Mình muốn bọc lại để mình giữ cái hơi ẩm á, nó không có thoát ra, để cái bánh cái vỏ nó không khô. Nếu mà cái vỏ nó khô quá thì ăn rất là dai. Đó là lý do sao mình bọc nó. Mà bọc kỹ quá thì bỏ microwave nó có hơi nó bốc lên thì nó bung cái plastic ra, cho nên mình phải đâm vài lỗ là vậy. Tại vì cái dĩa kia của mình nó nhỏ quá, nó sâu mà nó nhỏ quá, thành ra mình vẫn có nướng từ hai cái thì mình nướng 2 phút. Cũng quá nhiều, đúng ra 2 cái 1,5 phút thôi. Tại vì mình nướng 5 cái trong mình microwave 5 cái chung một lần thì chỉ tốn có 3 phút đủ chín, bột nó trong đều hết. Đây là cái cách mà mình làm bánh hột xoài, cho nên mình ứng dụng nó qua cái bánh ít này, khỏi hấp, khỏi gói lá rồi làm gì mất công. Tại vì làm này nó cũng chuyển bằng các thấy đó, từ cái bánh sống ở bên tay trái kìa, nó vẫn còn màu xanh nhưng mình bỏ microwave thì nó ra màu đen, đen thù lùi luôn. Mà nhớ là đừng có hở ra, nếu mà mình hở ra thì cái vỏ bánh nó sẽ bị khô. Cái này hơi chặt, hai cái nó chỉ dính lại với nhau.
Mà không sao, tại vì có thể là mình làm bột riêng rồi mình làm bột chính rồi mình nhồi nhân vô cũng được. Còn cái này mình nhồi rồi mình đem mình mình bỏ nhân vô mình bọc lại, trước sau cũng vậy thôi. Mà miễn sao cái bột của mình mình làm nó vẫn còn mềm và chín. Mình cố gắng sử dụng lại cái mấy cái plastic, mình không muốn xài nhiều plastic mà nhiều cái thì đành phải bỏ thôi. Coi như là vì vì mình làm đây thì mình phải bọc lại cho đàng hoàng vậy, chứ còn nếu mà mình ăn á thì mình lấy cái hộp thủy tinh á, mình mình thoa dầu rồi mình để theo lớp cách cách với nhau, lót giấy cách cách vậy thôi, chứ mình không cần bọc lại làm gì. Tại vì khi mình hâm á, mình cũng phải tháo cái bọc bọc plastic nó ra, tại vì mình không muốn hâm trong microwave với dưới cái bọc plastic, thành ra cũng vô ích. Cái này là làm để cho nó dồn nó vệ sinh vậy thôi, chứ còn nếu nhà mình ăn là mình chỉ để không vậy. Mình ăn trong ngày thì ngày 2 ngày thì không có sao, mình nếu mình để lâu mình để trong tủ lạnh cái bột nó cứng ra. Cái bột nó cứng ra, khi mình ăn mình phải hâm microwave lại cho nó mềm lại. Mình phải lột cái vỏ nó ra mình hâm. Mà mình đậy nắp lại, mình tìm đồ cái gì mình đậy lại, chứ còn mình để mà hâm mà không có nắp á, nó cũng khô bánh mình. Mà hâm chừng 10 giây là cùng, hâm nhiều quá nó không chảy ra luôn. Nhìn nó cũng mình ăn thử rồi, thấy nó cũng như ý của mình. Thường thì mình làm với ngâm nếp, mình làm mình xay bột mình làm luôn, nhưng mà lần này mình làm bất chợt, thành ra nên mình phải làm bột nếp khô. Có 11 cái bánh mà làm cả tiếng đồng hồ. Đó là mình rút ngắn giai đoạn dữ lắm. Tại vì làm phải quay phim, làm đồ tay chân dính tùm lum, thành ra nó mất thời giờ lắm. Mình chọn ra cái nào mà nó cứng, nó nguội rồi mình mới gói nghe. Chứ còn nóng gói nó giữ cái hơi là lại mau thiêu. Nguội rồi mình lựa cái nào nguội nhất, cứng nhất được trước đầu tiên á, để mình cắt ra coi thử nó ra sao. Nó không khác gì với lại cái Xin chào các bạn. Hẹn gặp lại. Bye bye.